Chào các bạn, hôm nay mình sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện về hành trình một chàng trai đi build PC tại VC Bình Dương. Sau một hồi tư vấn xem xét vài cấu hình máy, đã chiếm lĩnh được bộ máy trị giá dưới 1 tỷ, cụ thể là 13.500.000. Anh chàng tỏ ra khá bất ngờ khi được shop mời nước, còn ba anh ấy thì chả mấy quan tâm vì đang bận gánh team. Bộ máy được shop DJ khá gọn gàng. Chỉ chút xíu bộ máy đã được hoàn thiện, nuôi đèn LED RGB khá chất, hai cha con khá hài lòng mang tiền ra đếm. Và tranh thủ mang máy về còn kịp giờ chạy bo.